Naruto sợ nhất là kiểu đối thủ như là Kakuyu. Hay nói đúng hơn, đến cả tác giả cũng ngán Kakuyu. Không tin thì để tôi giải thích. Bạn nghĩ vũ khí mạnh nhất của thế giới Naruto là gì? Cửu vĩ, Sharingan đồ hả? No. Đó là cái miệng của Naruto với tuyệt chiêu thông não chi thuật. Đến cái người muốn thế giới biết đau khổ như là Pain, hay là muốn cả thế giới đi ngủ như là Obito, đều phải quay đầu làm người tử tế chỉ sau 15 phút trúng thuật của Naruto. Nhưng Kakuyu thì sinh ra như một thiên địch của chiêu thông não này. Tại sao ư? Vì Naruto đánh vào cảm xúc, còn Kakuyu thì chỉ tin vào tiền bạc. Ai mà thông não nổi Kakuyu? Mấy đứa độc ác hàng top thì cùng lắm thì nó có thể có quan điểm kiểu 偷得登状元一进来，结果抬了金大嘛thôi. Còn Kakuyu thì bác bỏ ngay lập tức. Thứ có thể tin tưởng nhất là tiền, tâm lý số má, logic, lý trí cỡ đó thì có mà thông vào mắt. Hãy tưởng tượng Naruto đứng trước mặt Kakuyu và bắt đầu bài văn mẫu quen thuộc. Ta hiểu nỗi đau của ngươi, ta cũng từng cô đơn. Kakuyu sẽ đáp lại thế nào? Cô đơn cái gì? Mày cô đơn nhưng trong bụng mày có con cáo cùng với dòng vốn vô tận. Còn tao chỉ thấy đau khi nhìn bạn tự do hối đoái hôm nay giảm thôi con ạ. Naruto bảo, thứ duy nhất chúng ta có thể tin tưởng là bản thân và bạn bè. Kakuyu có thể nói, sai, bác bỏ, vô căn cứ. Thứ duy nhất không bao giờ phản bội mày là tiền. Tiền không biết nói dối, chỉ có mấy thằng mượn tiền mới nói dối mà thôi. Bạn thấy đấy, Naruto là đại diện cho chủ nghĩa lãng mạn, còn Kakuyu là đại diện cho chủ nghĩa lãng phí cơ hội kiếm tiền, là thứ tồi tệ nhất mà lịch sử đã chứng minh. Bạn không thể dùng tình thương để trả tiền điện, tiền nước hay là mua mì tôm cuối tháng được. Thời buổi này mà không có tiền thì ăn đầu nha, ăn thế đâu là dễ. Naruto mà gặp Kakuyu giống như là đa cấp gặp phải bà hàng tôm ở chợ Đồng Xuân vậy. Thôi em ơi, tắt văn đi, có tiền mua không thì nói một tiếng, liên tha liên thuyên. Cái sự lý trí rõ ràng của Kakuyu nó khiến cho chiêu đánh vào cảm xúc của Naruto không khác nào trẻ con. Với tôi thì Kakuyu lý trí như vậy vì ông vốn là người lao động chân chính nhất trong cái công ty Akatsuki, trong khi cả cái tổ chức toàn đi làm việc bao đồng. Pain thì lo hòa bình thế giới, Itachi thì lo cho em trai ăn học, Deidara toàn lo nổ banh xác. Chỉ có Kakuyu là lo cơm áo gạo tiền, chi phí hoạt động cho công ty. Hắn chính là CFO, giám đốc tài chính gánh còng lưng cái staff Akatsuki. Bạn nghĩ tiền đâu để mua sơn móng tay, tím liệm tìm sim cho các thành viên? Tiền đâu để nuôi cái miệng ăn như hàm của thằng Zetsu? Tất cả là nhờ Kakuyu cày cuốc ngày đêm, kiểm soát chi phí, tính toán hoàn thế, săn tiền thưởng, thậm chí bán luôn xác đồng đội để xoay vòng vốn. Kakuyu thực dụng đến mức đáng kính. Người ta bị thương thì đi bệnh viện tốn tiền thuốc men, Kakuyu bị thương thì sao? Hắn tự may người lại cho tiết kiệm. Bảo hiểm y tế làm gì? Tự khâu cho nhanh, tiền nó để đầu tư đất lần lá còn sướng hơn. Hắn không mua biệt thự, không đi xe sang, vẫn mặc đồng phục công ty cấp. Đây chính là tấm gương sáng về lối sống tối giản mà ai cũng nên noi gương. Hắn bán sức lao động đúng nghĩa đen, tim hỏng thay tim khác cài tiếp, không nghỉ phép, không đòi lương tháng 13. Nghĩ tới cảnh Kakuyu ngồi nhận mấy cái yêu cầu mua hàng kiểu Deidara, mua 5 tạ đất sét nổ, hay là của Conan đòi 600 tỷ tờ giấy bù nổ, cái thấy cũng mắc cười. Tính ra nhân viên cứ phải tuyển người như Kakuyu, làm éo bao giờ biết mệt, lỡ có bị đau tim thì vẫn có tim dự phòng. Mình hắn cân hết từ tạo vốn lưu động đến cách trốn thuế cho các công ty ma của Akatsuki. Thế Ben lẽ ra phải treo ảnh Kakuyu trang trọng nhất ở sảnh công ty mới đúng. Nói chung, Kakuyu là một nhân vật khá là nhiều đất để phát triển, nhưng tiếc là cái sự lý trí một cách thái quá đã làm hại hắn. Đến tác giả cũng thấy hắn thật phiền, vì làm disable cái tuyệt chiêu thông não của Naruto. Nếu Naruto thi triển thông não chi thuật, hãy tin tôi, chúng ta sẽ thay đổi thế giới. Kakuyu sẽ rút máy tính ra bấm, thay đổi thế giới cần vốn điều lệ là bao nhiêu, kế hoạch hoàn vốn ROI thế nào, dòng tiền cash flow lấy từ đâu, mày định trả lương cho ninja bằng niềm tin hay bằng bắt mì ramen. Naruto sẽ cứng họng, men chính mà cứng họng thì kiện con mẹ gì để đọc đâu. Kakuyu quá lý trí, quá logic. Hắn miễn nhiễm với đạo lý, miễn nhiễm với sức mạnh tình bạn. Với hắn, bạn bè là tài sản lưu động. Chết thằng này thì bán xác tuyển thằng khác. Xin một phút mặc niệm cho Kakuyu, người đàn ông gánh vác tài chính, người duy nhất trong Naruto hiểu rằng tiền không mua được hạnh phúc, nhưng phải có tiền mới rảnh để đi chứng minh điều đó.